Hello everybody. Now let's move on to our last lesson today, Unit 12, Economic News. And this is the aim of our lesson today, to expand your vocabulary and terms of economic news, to help you interpret economic news accurately and smoothly. And the last one, to help you practice English Vietnamese interpretations and vice versa. Some new vocabulary for you before you listen to the first activity. The first one, credit. Okay, credit. The ability of a customer to obtain goods or services before payment, based on the trust that payment will be made in the future. Credit này thưa gọi nghĩa tiếng Pháp ngữ cảnh to pay something on credit, tức là mình trả gì đó, mình trả góp, trả dần. Như vậy là gì, khả năng khách hàng gì ạ, mua hàng hóa dịch vụ trước khi thanh toán dựa vào lòng tin là gì ạ, cái thanh toán nó sẽ được thực hiện trong tương lai, tức là dạng gì ạ, mình trả góp đó. Pay something on credit. Okay. By some estimate, theo ước tính. Okay. Theo ước tính. Good. Now the next one, please. Shrink. Shrink. Shrink nghĩa gốc, nghĩa đen của nó thường nghĩa là co lại, rút lại. Nhưng trong ngữ cảnh đây là bản tin về kinh tế, economic news. Cái đó đây nghĩa là nó nghĩa là decline hoặc decrease, sụt giảm. Ok. Chậm lại, sụt giảm. Tức nói về tốc độ tăng trưởng kinh tế. Shrink. Tức là một danh từ riêng, the World Bank. Từ này hay gọi tắt là WB, Ngân hàng Thế giới. Tiếp theo nữa là the International Monetary Fund, mình hay gọi là IMF, gọi là quỹ tiền tệ quốc tế, the International Monetary Fund. Các anh chị sẽ có chữ insurance, bắt nguồn từ động từ insure, bảo hiểm, insurance, sang từ nữa. Take ownership, đồng nghĩa động từ own, possess, take possession of, sở hữu cái gì đó, take ownership of. Now let's move on to our first activity today. Please listen to an economic report news, take notes and interpret into Vietnamese for me. Now let's start listening to the first news story. Many banks are still not lending. They worry that they will not have enough $150 billion to banks, mainly through buying shares. Yet, this may not be enough to save some major banks. By some estimates, banks have at least $1 trillion in losses that they have not yet reported. Many banks are still not lending. They worry that they will not have enough capital to cover losses. Ở đây có chữ capital. Capital đấy không còn nghĩa là thủ đô, trong ngữ cảnh đây nghĩa là vốn. Nhiều ngân hàng, nhiều nhà băng, nhiều ngân hàng hiện tại vẫn gì ạ? Vẫn chưa cho vay. Họ lo sợ rằng là gì ạ? Họ sẽ không có đủ vốn để mà bù đắp lại những cái thiệt hại, những thua lỗ, losses. Okay? But the situation denies many businesses the credit they need to operate. Và cái tình hình này khiến cho nhiều doanh nghiệp không tiếp cận được cái khoản vay, khoản tín dụng mà họ cần để hoạt động, and further slow a struggling economy. Đồng thời là gì ạ? Làm chậm thêm nữa cái nền kinh tế đang rất là eo uột, struggling. Cái gì struggling thì nền kinh tế rất là đang phải vật lộn với khó khăn. In the United States, the government has so far provided almost $150 billion to banks, mainly through buying shares. Tại Mỹ, chính phủ từ trước tới nay chính phủ đã gì ạ? Đã cung cấp gần 150 tỷ đô cho các ngân hàng, chủ yếu thông qua hình thức là mua cổ phần, buying shares. Yet, this may not be enough to save some major banks. Tuy nhiên, cái biện pháp này
hành động này, biện pháp này là gì ạ? Vẫn không đủ, có lẽ vẫn không đủ để cứu một số ngân hàng lớn. Save, cứu. By some estimates, banks have at least $1 trillion in losses that they have not yet reported. Theo ước tính, các ngân hàng đã chịu khoản thua lỗ ít nhất là 1.000 tỷ đô mà họ vẫn chưa báo cáo. Now, let's move on to activity 2. You are going to listen to another economic report news. Take notes and interpret into Vietnamese for me. Now, let's begin to listening. The world continued to struggle with a slow recovery from the financial crisis 2 years earlier. Greece admitted to bigger than expected budget deficits. Investors punished Greece with much higher borrowing costs. The 16 countries that used the euro joined the International Monetary Fund in offering loans of about $140 billion in May. But Greece had to agree to deeply cut government spending. Some demonstrations against the measures turned violent, and debt problems extended beyond Greece. International Monetary Fund said world economy will shrink this year. Okay, các anh chị sẽ gặp lại một chữ shrink ha. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế, nền kinh tế thế giới sẽ chi ạ? Sẽ sụt giảm trong năm nay. The World Bank and the International Monetary Fund will meet in Washington D.C. Saturday and Sunday. Ngân hàng Thế giới và Quỹ tiền tệ quốc tế sẽ có cuộc họp tại thủ đô Washington D.C. vào hôm thứ Bảy và Chủ nhật. One subject for discussion will be falling expectation for world economic growth. Một chủ đề thảo luận trong cuộc họp này đó là gì ạ? Là kỳ vọng đó là sụt giảm đối với việc tăng trưởng kinh tế toàn cầu, tăng trưởng kinh tế thế giới. A new report by the IMF estimates that the world economy will shrink by 1.3% this year. Các anh chị để những con số này ha. Đây ha, đây những bản tin kinh tế cho đó các anh chị ha. Có con số figure rất là nhiều. Theo một cái báo cáo mới của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, ước tính là gì ạ? Nền kinh tế thế giới sẽ sụt giảm khoảng 1/3% trong năm nay. 1.3%, 1/3% trong năm nay. That would be the worst performance in more than 60 years. Đây sẽ là gì ạ? Cái sự sụt giảm của nó tồi tệ nhất trong vòng hơn 60 năm qua, hoặc là các anh chị có thể là trong vòng hơn 6 thập kỷ qua. 3 months ago, the IMF predicted a small growth for this year. Cách đây 3 tháng thì Quỹ tiền tệ quốc tế đã dự báo một sự tăng trưởng rất là chậm, rất là khiêm tốn trong năm nay. Chỉ small đấy các anh chị cũng thể chỉ là tăng trưởng nhỏ được, mà thể chỉ là tăng trưởng khiêm tốn hoặc tăng trưởng chậm thôi cho năm nay. So, let's take a look. Tôi vừa dịch gợi ý để các anh chị tham khảo trong quá trình mình dịch từ Anh sang Việt. Now let's move on to our second part, Vietnamese Elite Interpreting. Hiện hầu hết các doanh nghiệp Việt Nam mới chỉ nắm được thông tin chung chung về luật của WTO. Tuy nhiên, các doanh nghiệp còn quá thiếu thông tin về những quy định, những điều khoản cụ thể của những định chế quốc tế trên. Đặc biệt, vào thời điểm hiện nay, khi quá trình đàm phán gia nhập WTO của Việt Nam được đánh giá là đang đi vào giai đoạn cuối, song thông tin cụ thể về những cam kết của Việt Nam vẫn chưa được công bố. Như vậy trong 3 câu này các anh chị lưu ý câu đầu tiên có chữ luật. Luật đấy các anh chị có thể dùng chữ law cũng được, nhưng ở đây đúng hơn các anh chị nên dùng chữ rules và regulation, rules and regulation, những quy tắc, những luật lệ
Đây chỉ còn WTO, bạn chỉ biết rồi hả? WTO viết tắt của chữ gì ạ? Stand for the World Trade Organization, ha? Tổ chức thương mại thế giới. Có gì điều khoản cụ thể là gì? Anh chị có thể dùng chữ specific hoặc là concrete. Specific. Quá trình đàm phán anh chị có thể dùng chữ negotiation. Công bố, anh chị sẽ announced, publicized, to be made public. Và sau đây là bản dịch gợi ý để các anh chị tham khảo. Anh chị lưu ý đây. Ở đây tôi dùng động từ grasp, nắm được grasp. General knowledge of WTO rules and regulations. Okay. Những quy định cụ thể, specific regulation and terms issued by the above international institution. Thay vì người ta dùng lại với WTO, người ta dùng chữ là international institution. Trong cái văn phong của báo chí, người ta dùng rất nhiều từ đồng nghĩa, synonym, để tránh lặp lại, để cảm giác nhàm chán cho độc giả. Đây, quá trình đàm phán, particularly with Vietnam's WTO negotiation nearing the final round. Ở đây tôi dùng chữ near này, thường các anh chị dùng biết chữ near này là cái từ loại nó thường là giới từ, đúng không ạ? Nhưng ở đây á, tôi dùng theo nghĩa động từ nearing the final round. Concrete information about Vietnam's commitment, những cam kết commitments has yet to be published. And with that, we come to the end of our lesson today. Thank you for your attention. Goodbye and see you again.